đây ăn sườn cho ăn đi cho này. Không đi. Để phải đo cái này này. Chị đứng chị đúng chào nắng em không phải tay từ 5 triệu em đứa tiên mà người mà nữ các bạn thấy cái đầu của em Cái không có này luôn.
quả giá trị thôi. Gia cầm này bán 2 triệu đó. Cầm 3 triệu. Còn 1,8 triệu là ở trong kia. Ai comment có nó kẹo không có đâu. Ai comment nó phải comment nó chặt nha. Có bắt đầu ngồi chút cái đẹp này. Luôn đi bé không? Mừng gặp Nó chẳng nghe đâu, nhiều nó biết rưỡi. Cũng rồi đó, đồ xả mình luôn đó. Xem chưa? Được. Xem. đâu đến bán mấy trăm tinh mô châu nhỏ đó.
ngoài đó chậu chứ nữa. Xe bay bỏ băng mình lên. Lần ra lên vô. Nó chở cả đào về luôn.